Trong một căn phòng nhỏ thiếu ánh sáng, một nhóm học sinh tụ tập đọc sách vào đêm khuya. David, một thành viên trong nhóm, đã thách họ đọc Địa ngục của Tomino, một bài thơ được đồn đại là mang theo một lời nguyền có thể gây ra nỗi kinh hoàng không thể tả xiết cho những ai dám đọc thuộc lòng những câu thơ của nó. Phần thưởng anh ta đưa ra là một bữa ăn no nê ở quán bà béo đối diện cổng trường. Với sự tò mò xen lẫn lo lắng cũng như ham muốn phần thưởng, những người bạn thay phiên nhau đọc to bài thơ. Những câu thơ trôi chảy như một giai điệu đầy ám ảnh, mỗi âm tiết nhỏ giọt về một kết cục tồi tệ. Khi dòng cuối cùng vang vọng khắp căn phòng, một sự im lặng khó chịu bao trùm. Tuy nhiên, không có chuyện gì khác xảy ra. Tiếng cười vang lên, tiếng thở dài nhẹ nhõm tràn ngập không khí. Có vẻ như lời nguyền không có gì khác hơn là một truyền thuyết đô thị, một câu chuyện ma quái khiến mọi người phải rùng mình. David nhìn mọi chuyện xảy ra mà có chút nuối tiếc. Cậu đã mong đợi điều gì đó ghê gớm hơn. Dẫu vậy, vì đã hứa với mọi người nên cậu nhanh chóng dẫn cả nhóm đi đánh chén một bữa no nê. Thế nhưng nhiều ngày sau đó, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu diễn ra trong cuộc sống của nhóm thiếu niên. Họ thường xuyên gặp phải những tai nạn nhỏ, đồ đạc thì thất lạc, và những cơn ác mộng vẫn thường đánh thức họ lúc 3 giờ sáng. Chúng khiến họ luôn sợ hãi, bất an. Sau một hồi nghiên cứu, David quyết định tập hợp cả nhóm ở căn cứ quen thuộc để thảo luận về những diễn biến kỳ lạ. Khi tất cả đông đủ, một cơn ớn lạnh tràn ngập không khí. Những cái nhìn lo âu trao cho nhau khi họ bắt đầu nhận ra rằng có lẽ lời nguyền địa ngục của Tomino không phải là một câu chuyện phiếm đơn thuần. David thì vẫn nghĩ mọi chuyện chỉ là sự ngẫu nhiên và mọi người đang làm quá vấn đề lên. Dẫu vậy, cậu cũng bảo muốn phá bỏ lời nguyền, hãy thử dùng chính bài thơ. Lần này, họ cùng nhau đọc nó. Giọng của họ hòa vào như một điệp khúc đầy ám ảnh. Căn phòng dường như rung chuyển với một sức mạnh vô hình khi những câu thơ tràn ngập không khí. Khi lời cuối cùng còn lơ lửng trong bóng tối, một cơn gió thổi mạnh tới. Sau đó, ánh đèn tắt ngóm khiến mọi thứ chìm trong bóng tối đen như mực. Trong khoảng không, một tiếng thì thầm ma quái vang lên, giọng nói của chính Tomino. Căn phòng trở thành một khung cảnh mộng mơ siêu thực, biến thực tế thành một cõi ác mộng. Những người thiếu niên cảm thấy một bàn tay lạnh lẽo đặt lên vai họ và tim họ đập thình thịch vì kinh hãi. Trong bóng tối đen như mực, họ nhìn thấy thoáng qua những nỗi sợ hãi sâu sắc nhất đang hiện hữu xung quanh họ. Những cái bóng biến thành những hình thù kỳ dị và những lời thì thầm biến thành những tiếng la hét đẫm máu. Ranh giới giữa người sống và người chết đang hòa làm một khi lời nguyền chính thức được giải thoát. Khi những hình ảnh ác mộng lên đến đỉnh điểm, những người bạn thấy mình đang đứng bên bờ vực thẳm. Giọng nói của Tomino vang lên lần cuối. Mày đã dám mở cánh cửa địa ngục của ta, và bây giờ chúng mày sẽ phải ở lại. Mặt đất bên dưới họ sụp đổ và họ lao thẳng vào khoảng không không đáy. Tiếng hét của họ bị bóng tối nuốt chửng. Căn phòng trở lại im lặng. Bài thơ nguyền rủa vang vọng trong không khí. Những thiếu niên biến mất hoàn toàn. Số phận của họ bị phong ấn trong địa ngục lạnh lẽo của Tomino. Tomino tiến lại gần David đang ngồi co ro và sợ hãi. Thơ lắm, ngươi có thể nhận thưởng rồi. Hãy nhớ, ta sẽ quay lại vào năm sau để tiếp nhận những nạn nhân mới. Hắn thả trước mặt David những đồng tiền vàng, phần thưởng mà hắn đã chọn để phản bội bạn bè.